Soja lại bắt đầu giả vờ không ổn nữa. Cô ta dựa vào góc tường, rồi ôm đầu bằng hai tay. Cô ta nói mình bị đau đầu. Cô ta không thể chăm hai bé song sinh, bảo Lashima đi chăm giúp. Lashima hoàn toàn không tin lời Soja. Cô ấy ném túi của Soja xuống đất. Cô ấy nói, lúc Soja đi dạo thì không đau đầu, đến lúc phải chăm song sinh thì lại kêu đau. Soja thấy túi bị ném xuống đất, cô ta xót của ra mặt. Cô ta bước tới, kiểm tra xem đồ trong túi có bị hỏng không. Con trai lớn bảo Soja đừng làm quá nữa, hai bé đang quấy rồi, thì tạm thời đừng đi dạo nữa, bảo cô ta vào chăm song sinh trước. Soja không để ý lời con trai lớn. Cô ta nói, túi của mình bị Lashima làm hỏng rồi cứ bám lấy Lashima đòi mua túi mới. Ông bố chồng bảo Soja dừng lại. Ông nói, cô chỉ chăm vào cái túi trong tay, trong khi hai bé vẫn đang khóc ở phòng khách, mà cô cũng không sang dỗ con. Soja nói với ông bố chồng, song sinh là cháu của ông không thể chăm tạm một chút sao? Đợi Lashima đền túi cho tôi, rồi tôi mới chăm. Lashima bắt đầu cãi lại, cô ấy không chịu đền túi cho Soja. Con trai lớn nói với Lashima, bảo cô ấy cứ đồng ý đền túi trước đã, quan trọng là để Soja vào chăm song sinh trước. Lashima nói với con trai lớn, túi của cô ta có hỏng hay không, tôi cũng không đền. Soja ra trước cửa ngồi thụp xuống, rồi lại ôm đầu bằng hai tay, tiếp tục kêu mình đau đầu. Soja nói với con trai lớn, nếu anh đã hứa mua túi cho tôi, thì tôi muốn túi mới ngay bây giờ. Con trai lớn tức quá nói, giờ anh làm gì có thời gian đi mua. Soja vẫn nói một câu, không thấy túi mới thì tôi không vào phòng chăm song sinh, chỉ vì muốn có túi mới. Soja mặc kệ hai bé đang khóc, ông bố chồng thương cháu, không nỡ để hai bé khóc mãi, nên ông bảo Lashima vào chăm trước. Lashima đồng ý. Soja nghe Lashima định vào chăm, liền nói ngay, cô dám vào chăm song sinh, thì sau này tôi sẽ không chăm nữa, tất cả để cô lo hết. Soja lại đem chuyện đó ra ép ông bố chồng. Cô ta nói, ông dám để Lashima chăm, thì tôi sẽ rời khỏi đây ngay. Nói rồi cô ta mở cửa định đi. Lashima nhìn ra ý đồ của Soja, cô ấy bảo đi luôn đi rồi thì đừng quay về nữa. Kế hoạch của Soja bị lộ, cô ta lại quay sang gây sự với Lashima. Chỉ vì cái túi mà trong nhà lại rối cả lên. Dù con trai lớn và ông bố chồng đã hứa chắc ngày mai sẽ đổi túi cho cô ta, Soja vẫn không chịu. Cô ta nhất quyết phải đổi hôm nay, còn bắt con trai lớn đưa đi mua ngay bây giờ, trước kiểu Soja có thể lại làm ầm lên bất cứ lúc nào. Con trai lớn cũng không dám nói mạnh lời, anh chỉ biết chút bực bội lên Lashima. Anh trách Lashima rằng sao lại ném túi của Soja xuống đất. Giờ cô ta vin vào đó nói túi bị hỏng, nếu không mua túi mới thì cô ta sẽ không chăm song sinh nữa. Lashima nói, Soja dám làm tới vậy là vì con trai lớn và ông bố chồng quá chiều cô ta, nên cô ta mới muốn làm gì thì làm. Con trai lớn nói, không phải anh chiều Soja, mà vì cô ta không ổn thật. Nếu không làm theo ý cô ta, thì cô ta có thể lại làm loạn, lúc đó trong nhà còn mệt hơn nữa. Lashima nói, Soja rõ ràng là đang giả vờ, cứ chiều kiểu này rồi sẽ còn khổ dài. Đến lúc đó, mọi người sẽ bị cô ta dắt mũi thôi. Con trai lớn nói, giờ cũng không còn cách nào hay hơn, chỉ có thể tạm dỗ Soja trước, đợi hai bé song sinh lớn hơn rồi tính tiếp. Nói xong, con trai lớn bảo Lashima qua khuyên Soja, nói ngày mai sẽ mua túi cho cô ta. Soja nghe hôm nay không mua túi, thì nằm luôn trên bậc thềm. Cô ta nói đầu mình đau lắm, sắp lại không ổn nữa rồi. Ông bố chồng kéo Lashima ra một bên, bảo cô ấy ở nhà chăm song sinh, để con trai lớn đưa Soja đi mua túi. Lashima không đồng ý, cô ấy nói túi của Soja không hề hỏng, không cần con trai lớn mua túi mới cho cô ta. Con trai lớn cầm chiếc dép nói với Lashima, nếu không phải cô ném túi của cô ta xuống đất, thì cô ta có nói túi bị hỏng không? Chuyện hôm nay là do cô gây ra, cô tưởng anh muốn mua túi cho Soja à? Chẳng phải vì bị ép quá sao? Lashima nói túi của Soja không hỏng, không cho con trai lớn mua túi mới. Con trai lớn nói, cô bảo không hỏng, nhưng cô ta lại nói bị hỏng. Vậy cô qua nói với Soja đi, nếu cô ngăn được chuyện mua túi, sau này anh sẽ nghe theo cô. Lashima đi tới chỗ Soja, cô ấy đẩy nhẹ Soja một cái, nói túi của cô không hỏng đâu, không được bắt con trai lớn mua túi mới. Soja bảo Lashima đừng động vào mình. Cô ta nói, đầu mình càng lúc càng đau. Soja vẫn đòi đi mua túi. Ông bố chồng và con trai lớn bảo cô ta ở lại chăm song sinh. Soja nói, song sinh đâu phải chỉ mình tôi có trách nhiệm, không thể bắt tôi chăm một mình mãi được, cũng phải để tôi nghỉ chút chứ. Con trai lớn vẫn không cho cô ta đi, bảo cô ta vào cho con ăn trước. Nhưng Lashima lại đẩy con trai lớn ra,
bảo anh đừng cản Soja nữa, cô ta muốn đi thì cứ để đi. Nói xong còn đẩy Soja ra ngoài. Nhưng khi thật sự được đi, Soja lại bắt đầu làm nũng. Cô ta quay sang đòi con trai lớn đưa tiền, nói mình không có tiền mua túi. Con trai lớn nói, anh cũng không mang tiền, bảo cô ta tự ứng trước đi, về rồi anh sẽ trả lại. Soja đứng ngoài cổng làm ầm lên. Cô ta nói túi là do Lashima làm rơi, thì Lashima phải đưa tiền cho cô ta. Lashima nói túi không hỏng, tôi dựa vào đâu mà đưa tiền cho cô. Ông bố chồng bước ra, ông hỏi Soja rốt cuộc có đi không? Không đi thì quay vào chăm song sinh, còn đi thì đi luôn cho nhanh. Đừng đứng ngoài cửa làm ầm lên nữa, để hàng xóm nhìn thấy cũng không hay. Soja nói họ không đưa tiền, nên cô ta không đi. Soja lại quay sang đòi tiền ông bố chồng. Ông bố chồng quay lưng bỏ vào trong. Con trai lớn nói với Soja, muốn mua túi thì tự đi mua, về rồi anh sẽ trả, không mua thì vào nhà trước đã. Đứng ngoài này nhìn không hay. Soja không lấy được tiền, lại đi theo con trai lớn vào sân. Con trai lớn nói, anh nói rồi mà, cô cứ đi mua trước đi, về rồi anh trả lại. Soja nói, cô không tin lời con trai lớn, nếu con trai lớn không đưa tiền, thì con trai lớn phải đi cùng cô ta. Con trai lớn tức quá lại đi tìm Lashima. Anh trách Lashima, tại cô ném túi của Soja xuống đất, giờ thì hay rồi, Soja cứ bắt anh mua túi mới, giờ cô tính sao đây? Lashima nói với Soja, tiền mua túi, mỗi người góp một nửa. Soja nói không được, tiền túi tôi không góp một xu nào, tôi chỉ đưa cho cô cái túi cũ của tôi thôi, cô cũng chỉ xứng dùng túi cũ. Lashima tức quá, cô ấy đuổi Soja đi, nói chuyện túi, muốn mua hay không tùy cô, dù sao tôi cũng không đưa tiền. Soja nói cô không đưa, thì con trai lớn đưa. Nói xong cô ta gọi con trai lớn đi cùng. Con trai lớn đẩy Lashima ra, nói chính Lashima gây ra chuyện này. Con trai lớn trách Lashima, anh nói tất cả là do cô, nên anh mới phải mua túi cho Soja. Lashima nói, chỉ cần con trai lớn mua túi cho cô ta, thì tôi sẽ đưa con rời đi. Soja bảo Lashima đi nhanh đi, tốt nhất là ly hôn với con trai lớn luôn. Lashima tức quá quay về. Con trai lớn bảo Soja nói ít thôi, anh nói lần này ra ngoài chỉ mua túi, còn lại tuyệt đối không mua gì khác, vì anh không còn tiền dư cho cô ta tiêu. Lashima ra sân tìm ông bố chồng, nói rằng cô ấy chịu hết nổi Soja rồi, cô ấy định đưa con rời đi. Ông bố chồng bảo Lashima phải nhẫn nhịn, ông nói đợi song sinh lớn hơn, ông sẽ tìm cách đuổi Soja đi. Lashima nói song sinh còn chưa tới 1 tuổi, ông bắt tôi đợi tới bao giờ? Nói xong Lashima đi vào bếp, cô ấy rửa sạch hết chén đũa bữa trưa, rồi lau luôn cả bếp. Lashima giống vợ cả, đều rất hiền và tốt bụng, lại còn chăm chỉ nữa. Dọn xong hết, Lashima lại quét sạch nền nhà, rồi đi vào phòng ngủ. Cô ấy lấy hành lý của mình ra, và cả quần áo thay cho mấy đứa nhỏ, thu dọn rồi nhét hết vào vali. Sau đó bế bé Mi ra, xách đồ chuẩn bị rời khỏi đây. Ông bố chồng thấy Lashima dọn đồ định đi, vội đứng dậy ngăn lại, hỏi cô ấy định đi đâu. Lashima nói, cô ấy quyết đưa con ra ngoài kiếm việc, dù phải thuê nhà, cũng không muốn ở lại chịu ấm ức nữa. Ông bố chồng nói, cô đi rồi, thì ông với bà mẹ chồng biết làm sao, ai sẽ lo cho họ. Ông bố chồng đưa tay giật hành lý của Lashima, rồi hất đi. Ông nói không cho Lashima rời đi, cô mà đi thì là không có hiếu. Lashima nói, ngày nào tôi cũng bị Soja bắt nạt, tôi ở lại để làm gì nữa. Ông bố chồng nói, ông đã mất vợ cả rồi, nếu mất thêm cô nữa, sau này ông với bà mẹ chồng biết sống sao, cô không được đi đâu cả, phải ở lại chăm ông. Ông bố chồng cứ nhắm người hiền mà ép, đối mặt Soja gây chuyện mỗi ngày, ông lại chẳng biết làm sao, chỉ làm khó người chịu nhịn như Lashima. Ông còn bảo bà mẹ chồng đem hành lý đi cất. Lashima không thèm lấy hành lý nữa, cô ấy bế con định đi thẳng ra ngoài. Ông bố chồng lại chạy theo đóng cửa lại. Ông xin Lashima cho ông thêm chút thời gian, ông sẽ giải quyết chuyện của Soja. Mọi người đều bận dọn dẹp việc nhà, chỉ có Soja là không làm gì cả. Cô ta còn càm ràm Lashima làm chậm, bảo Lashima lười biếng. Lashima nói với cô ta, từ sáng đến giờ tôi đã rửa hết đồ làm bánh rồi, nếu Soja thấy tôi làm chậm thì qua giúp một tay đi. Soja nghe bảo mình phải làm, liền quay người đi thẳng vào phòng khách. Lashima chạy theo kéo cô ta lại, rồi đẩy cô ta ra khỏi phòng khách, chỉ ra sân nói với cô ta, không chịu rửa đồ thì ít nhất dọn sân đi, lát nữa tôi còn làm bánh ở ngoài đó. Soja nói, ông bố chồng đã hứa với tôi, việc của tôi chỉ là chăm song sinh, còn việc khác tôi không cần làm. Lashima nói không được, giờ song sinh còn chưa dậy, việc nhà tôi với bà mẹ chồng không kham nổi, cô bắt buộc phải phụ một tay, không phụ thì khỏi ăn, bánh tôi làm. Soja nói bánh cô làm, tôi muốn ăn lúc nào thì ăn,
Tiếng cãi nhau làm con trai lớn đi ra. Anh hỏi họ đang cãi gì. Lasima chỉ xuống đất nói sân bẩn rồi. Tôi bảo Soja dọn mà cô ta không chịu. Con trai lớn hỏi Soja, em không thể cứ ở nhà rồi ăn không mãi được. Soja nói tôi đâu có ăn không, tôi chỉ cần chăm song sinh là đủ rồi. Con trai lớn còn chưa nói gì nặng lời, Soja đã che mặt lại. Cô ta nói con trai lớn vừa làm đau mặt cô ta. Con trai lớn thấy Soja khó nói chuyện nên đứng dậy bỏ đi luôn. Bà mẹ chồng lại gần, chạm nhẹ vào Soja, hỏi cô ta có đau không. Soja nói bà cứ chờ đó, đợi tôi đuổi Lasima đi rồi, tôi sẽ tính với bà. Bà mẹ chồng nói bà sẽ không để Lasima đi, bà còn cần Lasima nấu cơm cho bà ăn, vì Lasima nấu ăn khiến bà yên tâm. Lasima hỏi Soja, ngày nào cô cũng nghĩ gì trong đầu vậy? Sao cứ nhằm vào tôi mãi thế, còn muốn đuổi tôi đi nữa? Soja nói chỉ khi Lasima đi rồi, cô ta mới thực hiện được kế hoạch để có được thứ mình muốn. Con trai lớn lại đi tới, anh bảo Soja coi như Lasima không có ở đây, sân bẩn thì Soja tự dọn đi. Soja nói với con trai lớn, dù Lasima không ở đây, trong nhà vẫn còn anh mà, anh cũng phải làm chứ, anh cũng đâu thể ngồi không. Nói xong cô ta đưa chổi cho con trai lớn, bảo con trai lớn dọn sân. Soja cứ đẩy Lasima đi rửa đồ, nhưng Lasima không chịu làm. Con trai lớn qua đó xin giúp, anh bảo Lasima nhường Soja một chút, ráng làm nốt phần việc còn lại. Soja thấy con trai lớn cũng đứng về phía mình, cô ta vui ra mặt, cô ta lại sai con trai lớn quét sân tiếp. Soja nói vậy mới đúng, sau này việc nhà cứ hai người làm thôi. Bỗng nhiên con trai lớn nổi nóng với Soja, anh nói Soja chỉ muốn hưởng mà không chịu làm. Anh ném chổi xuống đất, bảo Soja nhặt lên rồi dọn tiếp. Ban đầu Soja không chịu làm, nhưng sau khi bị mọi người trách mắng, cô ta cũng chịu làm việc. Lasima thấy Soja chịu làm rồi, liền quay vào bếp. Ông bố chồng ở phòng khách trông song sinh, hai bé vẫn chưa biết đi, mới chỉ biết bò thôi. Tính cách của Soja đúng là khó chịu, chỉ mong cặp song sinh lớn lên sẽ không giống tính của Soja. Lasima bận một lúc trong bếp, rồi đi ra ngoài, xem Soja dọn sân tới đâu rồi. Vừa ra sân, cô ấy thấy Soja đang ép bà mẹ chồng dọn sân giúp mình. Soja đúng là lời thật, thấy Lasima ra là cô ta khỏi giả vờ luôn. Cô ta nói tôi không dọn sân đó, mọi người muốn sao thì sao, nói xong còn quăng luôn cây chổi. Lasima thấy vậy tức lắm, cô ấy cầm cái khay đuổi theo Soja, bảo cô ta quay lại dọn sân tiếp. Soja vừa cứng miệng vừa lì, thà bị mắng còn hơn chịu dọn sân. Ông bố chồng trong nhà cũng không chịu nổi nữa, ông đi ra hỏi Soja, có phải cô ta nhất quyết không chịu làm? Soja nói ông đã hứa với tôi, chỉ cần tôi chăm song sinh là đủ. Lasima nói ông đang trông song sinh rồi, vậy cô dọn một chút cũng không được sao? Soja nói nhiệm vụ của tôi là chăm song sinh, còn việc khác tôi không làm. Ông bố chồng ném chiếc dép về phía Soja. Ông nói hôm nay không cần cô chăm song sinh nữa, chỉ cần dọn sân sạch sẽ là được. Soja thấy ông nổi giận cũng sợ, đành cầm chổi dọn sân. Lần này cô ta làm cũng khá gọn gàng, dọn khá sạch sẽ. Lasima vẫn đang rửa đồ. Soja dọn xong sân thì rửa tay, rồi định vào phòng ngủ nghỉ, nhưng bị ông bố chồng chặn lại. Ông bảo cô ta qua giúp Lasima rửa đồ. Soja ban đầu không chịu, nhưng lại sợ ông nổi giận, nên đành qua chỗ Lasima giúp rửa đồ một chút, nhưng trong lòng bực bội nên trút hết lên Lasima. Soja luôn nghĩ mình hơn hẳn Nasima, cô ta vốn chẳng coi Nasima ra gì. Cô ta ném đồ xuống trước mặt Nasima, bảo Nasima rửa sạch hết chén bát, còn mình thì đi nghỉ. Nhưng vừa quay đi đã bị ông bố chồng chặn lại. Ông hỏi sao con không giúp Nasima. Soja nói mình mệt rồi, muốn nghỉ. Nói xong liền đi về phía phòng khách. Ông bố chồng đưa cây gậy ra chặn trước mặt, rồi nói, nếu con không muốn giúp Nasima, vậy thì phải giúp ta. Ông bố chồng bảo Soja đi lấy thảm, trải thảm xuống đất cho ông. Ông muốn ngồi trên đó nghỉ. Soja tuy đồng ý, nhưng trong lòng vẫn rất bực. Lúc đi lấy thảm, cô ta cố tình ném thảm xuống đất. Ông bố chồng giật mình. Ông bảo cô ta làm chậm thôi. Soja có chậm lại, nhưng lại đá mạnh vào tấm thảm. Ông bố chồng tức quá, nhấc thảm ném lại về phía cô ta, bảo cô ta mau trải thảm cho ông. Soja trải xong thảm, ông bố chồng lại bảo cô ta vào bếp đun nước pha trà. Soja nói, con không có thời gian đun nước pha trà cho ông. Muốn uống trà thì ông đi tìm ba mẹ chồng, con còn phải chăm hai bé song sinh. Con gái lớn bảo Soja nghe lời ông bố chồng, mau vào đun nước pha trà, đừng làm ông bực thêm. Soja nói, cô ta không cần lấy lòng ông, cô ta nhất quyết không pha trà. Nói xong liền về phòng khách chăm song sinh. Con gái lớn thấy không ai pha trà cho ông, liền nghĩ tới Nasima. Anh bảo Nasima tạm ngừng rửa chén để đi đun nước pha trà trước,
cho ông bố chồng uống. Nasima nói cô ấy đang rửa chén bát, còn phải làm tiếp bánh nữa. Cô ấy không rảnh để đi pha trà. Con gái lớn lại đang rảnh hơn, thì con gái lớn tự đi pha trà là được. Con gái lớn đứng trước mặt Nasima nói, pha trà là việc của mấy người trong nhà. Giờ em không làm, Soja cũng không làm, mà lại muốn anh làm sao? Nasima nói cô ấy đâu có rảnh. Cô ấy vẫn đang bận liên tục, không thể để con gái lớn làm thay. Con gái lớn nói vậy thì anh sẽ đợi Nasima làm xong rồi hãy pha trà. Soja từ phòng khách bước ra, ngồi xuống ôm đầu. Cô ta nói đầu lại đau rồi, sợ mình lại mất kiểm soát. Bà mẹ chồng lo cô ta làm bừa, liền bảo cô ta nằm xuống thảm nghỉ. Ông bố chồng cũng đưa tay ra, bảo cô ta nằm gần đó. Soja đứng dậy nói, cô ta muốn nghỉ. Con gái lớn rất thương con nít, dù Song Sinh là con của Abu, nhưng con gái lớn vẫn rất chăm lo cho chúng. Anh bế Song Sinh ra đưa cho Soja, bảo cô ta cho hai bé ăn. Con gái lớn còn dặn Soja, nếu sữa bột sắp hết thì nói với anh sẽ mua cho hai bé. Con gái lớn làm anh cả như vậy là rất có trách nhiệm. Sắp xếp cho Soja xong, con gái lớn đứng dậy đi làm việc khác. Con gái lớn vừa đi, Soja lại bắt đầu gây khó chịu. Vừa cho Song Sinh ăn, cô ta vừa nói với Nasima rằng Song Sinh đâu phải con của con gái lớn, vậy mà anh vẫn đối xử rất tốt. Nếu tôi và con gái lớn có con của riêng mình thì chắc chắn con gái lớn sẽ càng vui hơn. Tôi quyết định sẽ sinh con cho con gái lớn. Nasima nghe vậy thì rất bực. Cô ấy nói Song Sinh còn quá nhỏ, sao lại vội thêm con nữa, sau này ai chăm? Ông bố chồng cũng bảo Soja đừng gấp, cứ đợi vài năm đã. Soja nói, chỉ khi tôi và con gái lớn có con riêng thì anh ấy mới đối xử tốt với tôi hơn. Cô ta còn nói sau này Song Sinh sẽ để Nasima chăm. Nasima nói cô ấy sẽ không chăm Song Sinh. Soja không làm việc nhà, cũng không nấu nướng, anh ấy ngày nào cũng bận làm việc, làm gì có thời gian chăm Song Sinh. Ông bố chồng nói với Soja, bảo cô ta đừng làm cả nhà mệt thêm nữa, giờ đến sinh hoạt còn đang khó khăn. Soja nói, chuyện có con là chuyện của chúng tôi, mọi người không cần quản. Con trai lớn bước từ phòng khách ra, anh nhìn Nasima rồi nói, anh cũng muốn có con chung với Soja, nếu Soja muốn sinh thì anh đồng ý. Nasima bảo con trai lớn nghĩ kỹ, giờ cả nhà chưa có việc ổn định, nếu lại thêm con nữa thì sống sao cho nổi. Con trai lớn nói với cô ấy, trong nhà vốn đã nhiều con rồi, thêm một hai đứa cũng vậy thôi. Rồi con trai lớn quay sang nói với ông bố chồng, anh muốn ông ủng hộ chuyện này. Ông bố chồng chỉ Soja nói, con nhìn đi, Song Sinh mà cô ta còn hay né tránh, nếu thêm con nữa rồi cô ta lại gây chuyện đòi nhà thì ông biết làm sao. Con trai lớn nói với ông, khi con và Soja có con chung, Soja sẽ thay đổi, sẽ không làm cả nhà phiền nữa. Con trai lớn thật sự quá ngây thơ. Soja lại nghĩ ra cách mới, cô ta muốn giữ vị trí của mình nên cố thúc chuyện có con với con trai lớn. Con trai lớn thì lại ủng hộ chuyện Soja sinh con. Anh đồng ý ngay, nhưng Nasima thì không chấp nhận vì con trai lớn đã có 4 đứa rồi. Nếu thêm con nữa, cuộc sống sẽ càng khó khăn. Soja vì muốn đứng vững trong nhà nên chẳng còn nghĩ nhiều nữa. Cô ta nói Song Sinh ăn no rồi, bảo con trai lớn bế vào phòng ngủ, còn mình ở lại nói chuyện với Nasima. Con trai lớn bế Song Sinh đi vào trong. Soja lập tức gây khó dễ với Nasima, không cho cô ấy xen vào chuyện cô ta và con trai lớn muốn có con. Tính cách Soja vốn lúc nào cũng áp đặt, nói không hợp là lại gây chuyện. Ông bố chồng vẫn chưa đồng ý cho Soja và con trai lớn có thêm con. Ông đứng ra ngăn lại, rồi giải thích nhẹ nhàng, nhưng Soja không nghe. Cô ta nói đã ở với con trai lớn rồi thì phải có con của hai người. Soja vẫn không chịu nhường, tiếp tục làm Nasima khó xử, bắt cô ấy phải đồng ý. Chưa hết, Soja còn muốn Nasima lo Song Sinh sau này. Nasima càng không thể chấp nhận, ai nhìn cũng thấy rất mệt mỏi. Nasima nghĩ tới chuyện ra ngoài thuê nhà, nhưng nhất thời cũng khó xoay sở. Đúng lúc hai người còn căng thẳng, bên ngoài có người gõ cửa. Nasima bước ra mở cửa, người vào là anh mặc đồng phục. Soja thấy anh ấy tới mà vẫn không dừng lại, cô ta còn ném dép về phía Nasima. Anh đồng phục liền ngăn lại. Ông bố chồng hỏi anh ấy, sao hôm nay lại ghé qua? Anh ấy nói hôm nay tới thăm hỏi tình hình. Trước đây, ông bố chồng và bà mẹ chồng từng phải ra ngoài một thời gian. Anh ấy sợ lại xảy ra chuyện tương tự, nên ghé qua xem thử. Phải nói anh ấy làm vậy cũng rất có trách nhiệm. Soja nghe anh ấy nói vậy, cô ta lập tức trùng xuống, rồi né sang một bên. Con trai lớn bắt đầu nói đỡ cho Soja.
Anh nói từ sau lần trước, Soja được nhắc nhở rồi, giờ cũng đỡ hơn nhiều, không còn làm chuyện quá đáng nữa, nên mong anh ấy khỏi phải ghé lại, cứ đi làm việc khác. Ông bố chồng bảo con trai lớn im đi, rồi nói với anh đồng phục, dù trước đó đã nhắc nhở Soja, nhưng cô ta vẫn chưa thay đổi hẳn, vẫn hay làm cả nhà mệt, mong anh ấy nhắc nhở thêm lần nữa. Soja sợ bị đưa đi làm việc riêng, liền kéo con trai lớn lại, bảo con trai lớn giúp mình nói đỡ. Soja lại tự làm mọi chuyện rối thêm, ngay trước mặt anh đồng phục, cô ta lại gây khó dễ cho Nashima, anh ấy liền bước tới can ngăn, anh ấy nói chuyện, như vụ nhốt Nashima ở kho, còn chưa rõ ràng, giờ lại tiếp tục gây chuyện nữa, cô có muốn bị nhắc nhở nghiêm túc không? Ông bố chồng chỉ Soja nói, ông muốn anh ấy đưa Soja đi xử lý, rồi ông bước tới trước mặt anh ấy ký tên, ông bảo anh ấy đưa Soja đi, anh ấy nói, chuyện lần này chưa tới mức nghiêm trọng, nên anh ấy chưa thể đưa Soja đi được. Ông bố chồng nói, nếu không đưa Soja đi, thì nhà này không có ngày yên ổn. Anh ấy nói, anh cũng không làm khác được, vì phải làm theo quy định. Anh ấy nhắc Soja, lần này anh chưa thể xử lý cô, nhưng sau này đừng tùy tiện nữa, nếu vẫn tiếp tục gây rắc rối, thì sớm muộn cũng phải chịu trách nhiệm. Rồi anh ấy đưa giấy bảo Soja ký, Soja ký xong, trên mặt còn nở nụ cười, cô ta chỉ ông bố chồng nói, mình không bị đưa đi, làm ông bố chồng thất vọng rồi. Ông bố chồng bực nói với Soja, để xem cô còn vui được tới khi nào. ANH đồng phục bảo ông đừng giận, anh sẽ ghé qua thường xuyên hơn, nếu Soja còn tiếp tục như vậy, anh sẽ xử lý nghiêm hơn. Anh ấy còn nhắc mọi người, cùng nhau để ý và nhắc nhở Soja, hy vọng cô ta bớt làm cả nhà mệt thêm. Ông bố chồng nói ông hiểu Soja, cô ta khó mà thay đổi, sớm muộn cũng sẽ có ngày bị xử lý, thà giải quyết sớm còn hơn. Anh ấy nói với ông, mọi thứ phải theo quy trình, không phải muốn đưa ai đi là đưa. Con trai lớn nói với Soja, lần này mọi người và anh ấy còn nương tay, nên cô mới không bị xử lý, sau này nên biết điều hơn, đừng làm cả nhà căng thẳng nữa. Anh đồng phục dặn thêm vài câu, rồi rời khỏi đó. Anh ấy vừa đi xong, Soja lại quay sang gây khó dễ Nashima. Cô ta nói lúc nãy, Nashima đã nói xấu mình trước mặt anh ấy, suýt nữa làm cô ta bị xử lý. Cô ta còn muốn làm Nashima sợ, để sau này không dám nói linh tinh nữa. Đúng như ông bố chồng nói, Soja thật sự khó mà thay đổi, sớm muộn cũng sẽ có chuyện lớn, mọi người cứ chờ xem thôi.